Bé học toán bảng cộng 3. 3 con gấu cộng 0 con gấu bằng 3 con gấu. 3 cộng 0 bằng 3. 3 con hổ cộng 1 con hổ bằng 4 con hổ. 3 cộng 1 bằng 4. 3 con sư tử cộng 2 con sư tử bằng 5 con sư tử. 3 cộng 2 bằng 5. 3 con cừu cộng 3 con cừu bằng 6 con cừu. 3 cộng 3 bằng 6. 3 con lợn cộng 4 con lợn bằng 7 con lợn. 3 cộng 4 bằng 7. 3 con chó cộng 5 con chó bằng 8 con chó. 3 cộng 5 bằng 8. 3 con mèo cộng 6 con mèo bằng 9 con mèo. 3 cộng 6 bằng 9. 3 con gà cộng 7 con gà bằng 10 con gà. 3 cộng 7 bằng 10. 3 con vịt cộng 8 con vịt bằng 11 con vịt. 3 cộng 8 bằng 11. 3 con bò cộng 9 con bò bằng 12 con bò. 3 cộng 9 bằng 12. 3. Cô mời các con cùng ôn lại bảng cộng 3 nhé. 3 cộng 0 bằng 3. 3 cộng 1 bằng 4. 3 cộng 2 bằng 5. 3 cộng 3 bằng 6. 3 cộng 4 bằng 7. 3 cộng 5 bằng 8. 3 cộng 6 bằng 9. 3 cộng 7 bằng 10. 3 cộng 8 bằng 11. 3 cộng 9 bằng 12.